Mình di chuyển từ cái hướng con đường biển Pattaya ngược lại con đường đi lên khúc Bùng Binh vòng xoay cổng 21 Pattaya. Tại sao cái Bùng Binh này gọi là cổng 21 đây? Vì nó có cái chợ đêm máy bay cổng 21 nè, ngay đây, khá là nổi tiếng tại Pattaya. Một bên là chợ đêm máy bay, một bên là siêu thị cổng 21. Này có cảnh sát du lịch nè, 6111. Rồi bây giờ qua đường thôi. Terminal 21. Một bên là chợ đêm máy bay, một bên là siêu thị. Phía sau siêu thị là cái chung cư. Chút nữa sẽ có biểu diễn ở đây các bạn, hoàn toàn miễn phí. Còn đây là siêu thị cổng. Vừa vô thấy chữ Tokyo các bạn. Cái thang máy này rất là cao, lên tới 3 tầng lận. Ở trong đây nó có một số cái mô hình kỳ quan thế giới, chẳng hạn như là tháp nghiêng Pisa, chẳng hạn như tháp Eiffel của Pháp, cầu San Francisco của Mỹ, tháp nghiêng Pisa của Ý. Nó nhiều cái công trình nó làm theo kiểu mô phỏng kỳ quan thế giới. Các bạn muốn đi chơi ở Pattaya thì nó còn có dịch vụ đấy nè, xe buýt nè, đón tại đây luôn, đón tại chỗ này luôn. Thời gian đây chiếu phim ha, này chiếu phim nè, xe buýt nè. Nãy giờ đi bộ cũng đổ mồ hôi các bạn, vô trong siêu thị cho nó mát một chút rồi đi ra chợ đêm ngồi chơi, xem sân khấu người ta biểu diễn. Siêu thị này trên tầng đó nó cũng có những cái nhà hàng cao cấp, nó cũng có cái food court ăn bình dân. Ai muốn cao cấp có cao cấp, ai muốn VIP có VIP, ai muốn bình dân có bình dân. Còn hàng gia dụng, hàng đồ áo, quần áo, giày dép thì cũng có hàng rẻ, 100 bạc đôi giày, 100 bạc đôi dép, nhưng mà cũng có cái vài triệu, vài ngàn. Các bạn xem cái hệ thống cửa kiến ở siêu thị nó làm nè. Cái này nó có thể co giãn ra được các bạn, sợi dây. Đây là sợi dây và cái này cũng là sợi dây. Người ta thiết kế theo kiểu lỡ mà có động đất á, nó vẫn chịu lực được đó nha các bạn, không có bể kiến. Tại cái kiến bản thân cái kiến này rất là cao, nó cao tới 3 tầng lầu lần, mà không có cột nha, không có cột các bạn. Trong siêu thị có chỗ đổi tiền nữa các bạn.
khá là nhiều người đang tới đổi tiền. Các bạn từ ở ngoài vào thôi là các bạn thấy cái cầu thang nè, lên 3 lầu, bên tay phải có cái chỗ đổi tiền nè. Có tới giá Việt Nam trong đây nè các bạn. Đô la Mỹ nè, bảng Anh nè, euro nè. Việt Nam mình đang tìm Việt Nam coi, tìm lá cờ. Trung Quốc ha, Canada. Chưa thấy Việt Nam các bạn. Chưa thấy Việt Nam đâu. Ê, Việt Nam đây. Đây các bạn, Việt Nam đây. Ở đây ghi là 500.000 đến 500.000 đến 10 triệu à. Đây các bạn. Có lẽ cái này là ghi như vậy là có lẽ là từ 500.000 hả? 500.000 đến 10, 73 số 0 đến 10.000 là sao ha? Hơi khó hiểu một chút. Nhưng mà tóm lại lãi suất của nó là cái giá trị đổi của nó là 0.00121, còn bên đây là 0.00140. Bên mua vô và bên bán ra. Through interesting and Urawa Pond and Cruise